Alo, chào Vinh, xin chào các bạn. Hôm nay thì mình chia sẻ bánh nếp gân khoai môn nha, với nhân dừa ngọt nè. Bánh dẻo dẻo, thơm phức cái mùi khoai môn, có thêm gân nó nổi lên trên nữa. Càng ăn càng hấp dẫn, với nhân dừa ngọt ngọt béo béo, đậu phộng thì giòn giòn thơm thơm. Thì bây giờ mời các bạn mình cùng xem luôn nha. Đầu tiên là mình có chuẩn bị khoai môn, phải là khoai môn cao nó mới ngon. Một củ này chứ một chút nữa mình dùng một miếng thôi à, không gần hết đâu. Và 300g bột nếp và thêm chút xíu muối, 150g đường. Đậu phộng thì các bạn rang vàng sẵn, mình dùng ở đây khoảng chừng 50g, rang cho nó chín vàng, hoặc là thêm mè rang nữa cũng ngon. Dừa thì phải là dừa rám, đừng có dừa khô nha, 300g thôi, dừa khô là nó không ngon. Một miếng khoai môn vậy thôi nè, khoảng chừng 250g tới 300g cũng được. Bào sợi ra cho nó nhỏ nhỏ, bào càng nhuyễn là càng ngon, tại vì mình trộn vào trong nếp đó nó mới đều. Các bạn bào lớn quá là nó không chín kịp á, mình trộn trực tiếp vô luôn. Cái phần khoai môn này nó vừa có độ thơm và nó có cái độ mềm dẻo bùi đó, kết hợp vào trong nếp thì nó ngon. Rồi thêm vào 300g bột nếp là tương đương 2 chén dung. Thêm muối vô luôn. Đường thì các bạn cho một ít thôi nha, chừa lại một chút mình làm phần nhân nữa. Rồi các bạn sẽ trộn cái phần bột này lên nha. Mình trộn đều sơn cái. Rồi bắt đầu các bạn sẽ cho nước nóng vô. Bột nếp là phải cần nước nóng. Mình sẽ cho vào đây khoảng chừng 280ml nước nóng. Nước nóng là nước mà sôi xong các bạn để cho nó bay hơi bớt á. Bắt đầu mình trộn nha, cho nó dẻo. Còn dùng nước lạnh cũng được, nước lọc bình thường cũng được, nhưng mà bột nó sẽ hơi chảy một chút. Nước nóng thì nó nhanh nở, bột khi mình tạo hình nó không có bị chảy. Cứ nhồi đều lên cho nó dẻo, nó quyện lại. Bột lúc này nó dẻo ngon vậy là được rồi nè. Nó mềm tay nha. Nếu mà các bạn thấy nó có hơi khô cứng thì mình thêm chút xíu nước nữa. Còn lỡ có nhão thì thêm chút bột khô. Rồi bây giờ sẽ cho dừa vào để bắt đầu mình ướp, mình trộn đường. Dừa rám vỏ. Lượng đường còn lại cho vô luôn nè. Cũng dặn chút muối cho nó đậm đà. Cái vỏ đậu phộng các bạn tách nó ra, mình bóc cái vỏ này ra một chút nữa, cái bắt đầu mình đi đâm dập dập cho nó hơi nát nát ra, bể 3 bể 4 vậy đó, thì đậu phộng của mình nó mới ngon, chứ để nguyên hạt đâu có ngon đâu. Rồi quay qua đây mình đi xào nhân luôn, bắt lên trên bếp, nãy giờ mình ướp đường nó cũng tan á, bắt lên mình xào với lửa dừa cho nó nóng, đường nó tan ra. Dừa này nó sẽ hơi khô khô lại một chút, thì phần nhân của mình nó để 2-3 ngày bánh nó không có bị hư. Còn các bạn xào không kỹ là nó bị hôi dừa. Rồi bây giờ phần dừa nó cũng hơi khô khô nước rồi nè. Các bạn sên lửa dừa đó, đường nó tươm ra thì dừa nó hơi ẩm ẩm chút xíu. Mình sẽ cho vào đây 2 muỗng canh bột nếp nữa để tạo cái độ kết dính. Và phần dừa của mình nó dẻo ngon lắm. Đây cũng là bí quyết có một cô chia sẻ cho mình nè. Dừa làm kiểu này thì phần nhân rất là ngon. Rồi cho tiếp đậu phộng vô luôn. Khi mà nhân nó đã thành thì các bạn hãy cho đậu phộng vô sau nha. Đậu phộng mình đừng có xào trên lửa lâu quá, nó cũng dễ bị mềm không ngon á. Nhân đã nguội thì bây giờ các bạn sẽ vo viên luôn. Vo viên nhân chút nữa mình chuẩn bị đi gói bánh. Mỗi một viên thì 1 muỗng canh vậy đó. Vo cho nó tròn, các bạn bóp cho nó chặt tay luôn ha. Đó, thấy nhân dừa là thấy thèm rồi nè. Nó béo mà nó ngọt nữa, thơm cái mùi đậu phộng nữa. Vo xong mà để qua một bên. Rồi bây giờ các bạn cho thêm chút xíu dầu ăn vào trong phần bột. Mình sẽ nhồi đều lên trở lại. Nãy giờ mình để nó cũng nở thêm ra đó. Nhớ là để bột nếp này các bạn phải đậy lại nha, đừng có để không nó bị khô. Rồi sẽ vo viên luôn nè. Cứ 2 lượng bột 1 lượng nhân. Tùy theo các bạn vo viên nhân lớn hay nhỏ, mà 2 bột 1 nhân là nó vừa. Cái bánh ăn nó không ngán. Túm đều cho đừng có ló nhân ra. Vo tròn lại, các bạn nhớ phủ chút xíu dầu ăn nha. Mình để qua một bên đi, mình gói tiếp.
Phủ dầu ăn vào bột nếp thì nó không dính. Bột nếp là phải cần dầu ăn, còn đối với bột gạo thì không có cần, là cho nên là phải phủ thêm dầu ăn. Rồi xong hết rồi nè, mình cắt miếng lá chuối, các bạn vo tròn trở lại nha, rồi mình hãy lót lên cái miếng lá, vo cho nó tròn á, ở bên ngoài nó sẽ hơi láng láng nó mới đẹp. Đây mình làm ra được bao nhiêu đây cái bánh nè. Bây giờ chất vào trong nồi đem đi hấp nha. Các bạn lót sẵn lá chuối vậy á, thì mình hấp ra nó không có bị dính. Rồi bây giờ bắt sẵn nồi nước sôi. Mình sẽ hấp ở lửa dừa trong vòng 20 phút cho bánh chín. Trong thời gian hấp các bạn có thể xả hơi nước 2 đến 3 lần để cho cái bánh nó không bị nở phình. Đủ thời gian 20 phút là bánh chín nha. Tại vì cái bánh mình gói trần á, không có gói lá, chứ gói trong lá thì các bạn phải hấp 30 phút nó mới chín lận. Bánh dẻo ngon quá chừng nè. Để nguội á, thì nó càng dẻo hơn. Thơm phức à. Bánh mà có lá chuối á, mở nắp ra là nó bay cái mùi lá chuối thơm bát ngát luôn. Bánh ít ngọt hay là bánh ít trần khoai môn. Gói kiểu này vừa thơm lá chuối mà không có cần phải tốn công để gói nữa. Mình chỉ cần lót vậy thôi á, cái bánh vẫn thơm phức. Ai mà thèm ngọt á, thì không thể bỏ qua cái món bánh này. Nhất là có khoai môn nữa, các bạn nhìn cái gân nó cũng hấp dẫn ha. Nó bắt mắt mà ăn vô á, thì nó bùi bùi, nó thơm thơm. Nhớ có dầu ăn thì cái bánh của mình nó mới bóng, nó không bị dính nè. Bánh tròn vo luôn, không hề bị chảy xệ, cũng không có bị nhão bánh nữa, khô ráo. Bẻ ra bên trong cho các bạn xem nha. Đây, nhân dừa ngon quá chừng nè. Còn không thích nhân dừa thì mình làm nhân đậu xanh cũng ngon luôn. Nhân đậu xanh xào cho nó hơi khô khô rồi mình vo viên. Nhân dừa bánh ít tùy thích à. Có lúc thèm nhân ngọt á, thì làm nhân dừa béo béo. Có lúc thèm cái độ bùi bùi từ đậu xanh thì các bạn có thể kết hợp đậu xanh. Nhân to, bột ít thì ăn nó mới ngon. Chứ bánh này mà bột nhiều quá ăn ngán lắm. Phải có vừa nhân vừa bột vậy nè. Dẻo ngon lắm. Để 2 ngày ăn vẫn ngon nha, không có cứng gì đâu. Nhưng mà nếu để qua 2 ngày thì các bạn nhớ đậy lại, chứ không thôi lớp mặt nó dễ bị khô lắm. Tại vì mình gói bánh kiểu trần. Và bây giờ cảm ơn các bạn đã theo dõi ủng hộ kênh nha. Chưa đăng ký thì bấm đăng ký để nhận các video mỗi ngày xem ủng hộ kênh mình. Và bấm vào góc trái video xem sản phẩm lựa chọn ủng hộ mình với ha. Xin chào tạm biệt, hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.